Morning, everyone. Chào quý vị. It's nice to have a rain today. It cools things down a little bit. Hôm nay trời mưa là nó mát hơn một tí, and it makes it driving a little bit treacherous for Southern Californians. Nếu trời mưa như vậy, lái xe thì đối với người Nam Cali là hơi nguy hiểm một tí. I used to live in Midwest where we had to go through sleet and snowstorms and driving in those conditions. Thầy trước ở vùng Midwest gặp toàn là mưa tuyết với lại bão tuyết. Once I was driving in a light snow was falling. Nhớ hồi đó đang lái xe mà mưa tuyết nó rơi rất là nhẹ nhàng, very light snow, and all of a sudden everyone driving slowly, and all of a sudden my car spin 180 degrees. Còn những cái xe nó xoay 180 độ on the middle of the freeway, ngay ở giữa freeway, and lucky that no one was behind me, so I turned around and kept on driving. Thầy là xoay một tí xong lái xe tiếp. Anyway, we are next week we're gonna have the One Yin celebration, One Yin Living Home Dharma Assembly. Tuần sau sẽ có cái pháp hội của ngài Quán Tâm Bồ Tát xuất gia. So you're most welcome to invite your friends to come and join us. Mời cái tham dự cùng với bạn bè tới tham dự. To tie up conditions with One Yin Bodhisattva, để mà kết duyên với ngài Quán Tâm Bồ Tát. In particular with the Dharma of living home, the home life, cái pháp xuất gia, because it's one of the special dharmas that the Buddha brought to this world. Đó là một cái pháp đặc biệt mà Đức Phật đem lại cho thế gian này. It's the first time that we have an organized religion. Lần đầu tiên trong quả thế gian này có một cái tổ chức về tôn giáo. Okay? Before it didn't exist, and what people don't realize is that it takes a lot of blessing. Vì mình không biết, xuất gia nó cần rất nhiều phước. So anyway, and and I think of how I became a love form person. Để nhớ lại lúc trước mà làm xuất gia, I came to sit in the 10,000 Buddhas. Thầy tới Vạn Vật Thành just to be able to keep the 5 precepts. Nó xin vào ở Vạn Vật Thành để mà giữ được ngũ giới thôi. That's all I was planning to do. I thought hi Vicky, I would go to the city of 10,000 Buddhas and stay there so that I can keep the 5 precepts. Đó tới phải Vạn Vật Thành để mà muốn ở đó để mà có thể giữ được ngũ giới. I figured that the sex precepts is kind of difficult to keep outside. The deviant sex precepts, để biết rằng là cái ở ngoài cái môi trường đó cái giới tà dâm nó rất là khó giữ, especially in the US, especially nowadays, cái thời buổi này. So I went there to experience keeping the 5 precepts, thì tới đó và là xin ở để mà giữ ngũ giới thôi. And I was lucky because my parents were left home people. Thì rất may mắn, hồi đó là cha mẹ thì đã xuất gia rồi. And that's why when I applied, they accepted me just like that. Hồi đó Thành xin một cái họ nhận ngay lập tức. And nowadays I hear that there's a wait period of years. Thì bữa nay thầy nghe nói muốn vào đó hệ thống đó phải tốn nhiều năm, đợi nhiều năm mới được. Trên cái danh sách đợi nhiều năm. And
And then after that, I decided to leave the home life. Rồi sau đó xin xuất gia, and without really having created any blessings at all. Rồi đó là chả có tạo phước gì hết. And yet I was able to leave the home life. Ngài Thiên Hóa vẫn cho phép đi xuất gia như thế. A lot of people who left the home life at the same time as I did had to work in the restaurant for a year or more. Những người xuất gia cùng với thầy đó phải làm việc ở trong cái nhà hàng đó hơn cả năm trời. So anyway, I'm still amazed at how I could be a left home person with that kind of dharma in the master train Hoa. Nên thầy hiện giờ vẫn còn thắc mắc làm sao, nghĩ là mình rất là may mắn có được cái duyên mà được tu dưới trướng của ngài Thiền Hoa. And more importantly, we're able to practice under his guidance. Nhất là quý nhất là được tu dưới cái sự hướng dẫn của ngài. And then later I realized that for that's atypical. Sau thầy mới hiểu cái đó là thiệt ra là rất là khác thường. Because typically, you know, the Chinese people, they nhất là người Trung Hoa ta hiểu cái pháp đó. The Chinese understand you need to come to the temple to plant blessing. Người Trung Hoa là biết phải tới chùa để mà trồng phước. You go, you work, you make offerings and you help the temple. Người ta biết rằng á là cái pháp Phật pháp là phải biết tới vào làm công quả, cúng dường và phục vụ cho Tam Bảo. That's called planting blessing. Cái đó gọi là trồng phước. Okay, and typically the Chinese would come to the temple for a few years, right? Những cái khác người Trung Hoa ta vào cái chùa, ta làm công quả ở trong chùa vài năm trời mới xuất gia, and then they leave the home life. Here I was there for less than a year, and I was able to leave the home life. Tại tới đó mới có chưa đầy năm là được xuất gia. And then I didn't make any offerings. Không có biết cúng dường. I didn't make any money offerings at all. Thầy không cúng một xu nào cho ngài Thiên Hóa. Okay, and it's kind of strange. And I was very arrogant too. Hồi đó cũng rất là ngạo mạn. It is all against the dharma of leading a home life. Nó hoàn toàn nó ngược lại cái pháp của xuất gia. Okay, and yet, and after that, I was able to practice under Master Shen Hua's guidance for after I left the system. Chừng lại hơn nữa là được ngài Thiên Hóa hướng dẫn về việc tu hành, bảo vệ việc tu hành sau khi bỏ cái hệ thống đó mà đi. It's so straight. Đó rất là lạ. Doesn't make sense. Nó hoàn toàn nó đi ngược, nó không có lý thế nào. And so I realized that it had to be that I planted blessings with him in a prior lifetime. Thầy mới viết là lúc trước mình đã cúng dường cho ngài. Và kiếp trước rất nhiều kiếp. Otherwise it's not possible. Không thể nào mà có như vậy. You know, you're a left home person. You sit there and you do nothing. Người xuất gia không làm cái gì mà có tích sự hết. We sit here and receive offerings. Ngồi đây mà nhận của cúng dường mà không cần làm gì. Whereas you lay people have to go out there and find a job and work and make money. Trong đó người tại gia phải đi làm việc, phải kiếm ra tiền, sinh nhai. Tiền không có bao nhiêu tiền rồi phải tới cúng dường cho chùa nữa. So that's why I realized that it had to be that I planted a lot of blessings for him and for his dharma as well. Nên thầy mới biết là sau đó lúc trước sau đó mới hiểu rằng là lúc trước mình đã từng cúng dường cho ngài Thiên Hóa và cúng dường cho pháp ngài Thiên Hóa rất nhiều kiếp. Okay, that's the only way to survive. Cách duy nhất để mà tu. Okay.
Just like giống như in a long time ago. This just to give you an illustration of the Dharma, of the importance of giving, để có chuyện cho quý vị biết cái tầm quan trọng của cái cúng dường, của bố thí. Long time ago, under Buddha Vipassana, hồi trước ở dưới cái Phật Vipassana, there was a man called, a Brahmin called Big One Robe. Có một cái ông Bà La Môn tên là Đại Nhất Y, có một cái áo thôi. So under Shakyamuni Buddha, he was born again. He's called Small One Robe. Rồi khi tới ngày Thích Ca Mâu Ni xuất thế đó, thì ông cũng sinh làm Bà La Môn, gọi là Tiểu Nhất Y. Now under Shakyamuni Buddha, he's called Small One Robe. Why is that? Tại sao như vậy? Because, okay, he is very poor, là nghèo vậy sao? Very, very poor, and he has one lower garment. Ông có một cái váy thôi. His wife has one lower garment. Vợ ông có một cái váy. And they both have one upper garment. Hai người á, cùng chung lại có một cái áo ở trên rồi. So they both have to share the same upper garment. And họ phải cùng chia sẻ, cùng xài chung cái áo ở trên. So one has to stay home if the other person leaves and goes outside. And một người phải ở nhà, một người ra ngoài. They never could go to see the movies together, for example. Nhà hàng họ không thể nào đi quay cine với nhau cùng một lúc. Or go out and eat. Hoặc là có thể ra để ăn tiệm cùng một lúc. Okay? I'm kidding. They have too poor to be able to go to the movies nor to go out to a restaurant. Nó thì chỉ đùa thôi. Nghèo Ấn Độ mà không có tiền, sao mà có tiền đủ ăn, là làm sao mà đi ăn, chỉ có cine với là đi ăn nhà hàng được. It's funny in the story because it makes you also realize that they have no curtains either or sheets for the beds. Nên để cái chuyện mình thấy đời nay mình thấy rõ ràng họ không có màn, không có chiếu, không có gì hết. Only one piece of cloth that they use for upper garment. Có một miếng vải để dùng để mà che cái thân ở trên thôi. So one day, ngày kia, they heard that the Buddha was speaking Dharma. Nghe nói Đức Phật giảng pháp. Okay. So the wife said, "Okay, husband, I want to go listen to the Buddha's Dharma lecture sermons during the day." Bà vợ mới nói nè, "Này ông ơi, tôi muốn nghe Phật nói pháp ban ngày." So she went and listened to the Buddha's sermons. Rồi tới nghe Phật nói pháp. And so the evening she comes back, and then the husband would put on the upper garment and went to the temple to listen to the Buddha's sermons. Buổi tối thì ông chồng mới lấy cái vải, ông che lại cái thân, rồi ông tới chùa, ông nghe Phật nói pháp. And he sat right there in front of the Buddha, ngồi ngay trước mặt Đức Phật mà nghe giảng pháp. Okay. And he listened to the Dharma, and it was in rapture. Nghe Phật nói pháp, thích thú quá. When I speak Dharma, my students they fall asleep. Thầy nói pháp, học trò thầy nó buồn ngủ gà ngủ gật, phải thân hơn. Listen to Buddha's lecture, it's so fascinating. Ngược lại, mình nghe Phật nói pháp là thích thú dễ sợ lắm. So he sat there and he said, "Oh, this is so wonderful." Ông nói, cái pháp là sao mà tuyệt vời. Cái Phật mà giảng pháp sao mà hay như vậy. In fact, do you know that the Buddha has a skill called the eloquence of speaking Dharma. Các vị biết Đức Phật có một cái thần thông gọi là nói pháp mà người ta nghe ta mê mẩn luôn. Okay, and so he sat there, he enjoyed himself so much, and he said,
I need to honor the word honor God. Ông phát cái tâm, ông nói mình phải tỏ cái lòng cung kính với Đức Thế Tôn. I offer him my upper garment. Vậy nên cúng dường cho Ngài cái áo này. That's the only thing he has. Có một cái đồ ông có thể cúng dường được, lấy áo khoác ở trên này thôi. Okay? So let me give it to him. Ông phải cúng dường cho Ngài. That thought arose. Cái tư tưởng nó khởi lên. And then what happened? Chuyện gì xảy ra? Like the rest of us, như tất cả mọi người chúng ta, một cái tưởng tốt nó khởi lên. One good thought arise. What happens? 1,000 bad thoughts also arose. Khi một cái tư tưởng tốt nó khởi lên, thì có 1,000 cái tư tưởng xấu nó khởi lên ngay lập tức. And he says, no, it doesn't make sense. If I give away my upper garment, what is my wife's gonna wear? Nó bây giờ mình cúng cho Đức Phật cái áo khoác trên này, thì vợ mình làm gì mà mang cái gì bây giờ? What am I gonna wear? Mình làm mang gì bây giờ? Okay? And all these thoughts arose to stop him from making an offering. Thành 1,000 cái tư tưởng nó khởi lên là nó chặn lại, nó không có, nó là không nên cúng dường. And then he says, no, I need to give away my upper garment. Điều nó không được, mình phải cúng dường cho Phật mới được. I must. And so for the whole time he sat there and he struggled. One thought of offering was followed by 1,000 thoughts of resistance, and one good thought is followed by 1,000 bad thoughts. Ngồi đó mà phải kháng cự một cái tư tưởng thiện nó khởi lên, thì 1,000 tư tưởng xấu nó khởi lên, nó chọn lại. So he sat there and struggled for the first period of the night. Ông ngồi đó, ông chống cự, kháng cự là có mâu thuẫn trong người, cả một cái canh một. And then it happened on the second period of the night. And, okay, và canh thứ nhì của đêm cũng là ngồi kháng cự như vậy. So when it came to the third period of the night, okay, tới canh thứ ba, một đêm có 3 canh này. In the Indian system, so a night is divided into 3 periods. So the third period of the night, tới canh thứ ba, he says, I don't care. I want to offer my upper garment to the Buddha. Ông nói nhất định là tôi phải cúng cái áo này cho Đức Phật. So he stood up, lập tức đứng dậy, cởi cái áo đó. Okay. He unfolded his cloth and put it in front of the Buddha. Okay. Cúng cho Phật, quỳ xuống cúng cho Phật. And then what happens after he made an offering to the Buddha? Sau khi mà cúng cho Phật, chuyện gì xảy ra? Anyone knows? Vicky, what do you do after you make an offering to the Buddha? Did someone offer cloth or fabric to the Buddha? Yeah. What do you do after you make an offering to the Buddha? Có ai biết không? Sau khi cúng cho Phật thì chuyện cái gì phải làm cái gì? Yes sir. It's so good. Then Buddha say that he used to do that several lifetimes before Earth was already. He hesitated to do that before. No, nó là cái này chắc là làm nhiều lần rồi. Đương nhiên là cũng nhiều lần như điều cái này. What do you do? My question. What do you do after you make an offering to the Buddha? Để hỏi cái gì là sau khi cái vị mới cúng dường cho Đức Phật thì phải làm cái gì? Does anyone know? Oh, I'm having a headache. Ông đi về nhà. Oh my God. You guys don't know anything? And you've been studying Buddhism under me for several years. Some of you, nhiều cái vị đã tu học với Phật, với thầy đã bao nhiêu năm trời rồi, mà cũng chưa biết chuyện này. Huh? No one knows? Oh, I'm not feeling good. This is total disaster. Cái này rõ ràng là chuyện khủng hoảng của cuộc đời của thầy. This is a catastrophe. After, okay, since you don't know, tại vì quý vị không biết, let me teach you. After you make an offering to the Buddha, sau khi quý vị cúng dường cho Phật,
You must bow to him 3.5 times. Quý vị phải lại đảnh lễ cho Phật. Please remember that. Phải nhớ chừng đó, please, please, please. Quý vị nhớ như vậy. Okay? You didn't know? And what is your Dharma name? Ru something? Oh my God. Đệ tử thầy học toàn là Pháp gì mà Pháp toàn là. See, my disciple knows about the 5 skandhas, about prajna wisdom. He knows about chan, he knows about 42 hands and eyes. Học trò của thầy học Pháp Bát Nhã, học thiền, học niệm Phật, học thủ nhãn. And they don't know how to make an offering to the Buddha. Như vậy không ai biết cách cúng dường cho Phật. Phật thầy, theo con nghĩ là cái người niệm quá thành tâm đi, có bao nhiêu phút cái Phật thành ra Phật cảm giác người niệm quá tốt, mang cho họ nhiều phúc báo, họ về tới nhà quần áo đầy đủ. He said because of that sincerity, he'll be rewarded with a lot of stuff. Thầy từ từ thầy kể cho nghe. Just wait for a moment. I want to stress to you, there is a dharma, there's a protocol when making an offering. Thầy nhắc lại cái vị đó, cái thời buổi này. This is amazing. You modern people don't know anything anymore. Thời buổi này các vị không biết gì hết. Just like I was, giống như hồi trước thầy cũng vậy đó. I didn't know about this until I became a left form person. Thầy cũng không biết cái pháp này cho tới khi thầy xuất gia. Okay, and then you know, when you make an offering, you're supposed to bow 3.5 times. Sau khi mà cúng dường phải biết cúng, phải biết lại. For example, if you make an offering of money to the donation box here, hint, chẳng hạn những cái vị cúng dường đó, okay, cho cái thùng xương đó. What do you do after that? You bow 3.5 bows. That's the Buddhist way. Cái đó là phương pháp Phật pháp mình như vậy đó. I know most of you, you know, if you can find it in your heart to give a quarter, drop a quarter in the donation box, I'm so generous today. And then you walk out and you go home. Thì biết đa số quý vị mà có một cái phát cái tâm mà cúng dường được một xu đó trong thùng xương là rất hãnh diện. Nó ngày này tôi rất là rộng lượng, xong đi về ngay lập tức. No, you're supposed to bow 3.5 times. Cúng dường xong phải lại. Why? Tại sao như vậy? To thank the Buddha, để mà cảm ơn Đức Phật. For, cảm ơn gì? For accepting the offering. Đức Phật nhận cái cúng dường. Because if he does not accept it, nếu như Đức Phật mà không nhận cái cúng dường đó, okay, you don't have a lot of blessing. Cái vị không được bao nhiêu phước đâu. And if you bow, because the fact he bowed 3.5 times, tại vì ông đó lạy Đức Phật 3 lạy rồi đảnh lễ Đức Phật. Guess what happened? Chuyện gì xảy ra? He was so happy. He says, I have conquered. Ông sướng quá, ông hét lên, nói, tôi đã thắng rồi. Okay, and in the audience was a king. Trong cái đại chúng nó có một cái vị vua, King Pasenadi. I always confused with Pasadena for some reason. Cái lộ mà là Pasadena hỏi. It's King Pasenadi, okay, Pasenadi, ông vua Pasenadi, okay. And he heard, he said, someone say, I have conquered. I said, who is that? And asked him, what did he conquer? Ông vua đó mới hỏi, sai tùy tường đó hỏi, cái ông đã thắng cái gì vậy? Tại sao ông la trong lúc mà cái chỗ trang nghiêm thì dám la là tôi thắng rồi. So his men came and reported him, it's a Brahmin. He says, he's a Brahmin. So the king said, bring him over here. Vua mới nói, cái em ông bà la môn tới đây. Okay. So the king asked him, why do you scream? Ông hỏi tại sao ông la hét vậy?
The Brahmin told the story. Ông Bà La Môn mới kể lại, nói tôi đã ngồi đây đã hơn 8 tiếng đồng hồ mà cứ dằn co. I've been sitting here for 8 hours now. How long can you sit? Can you sit for 8 hours? Có ai ngồi được 8 tiếng đồng hồ không? No. You see how different the times are. Cái vị thấy thời buổi này thấy người nó khác nhau. Ngồi đó vài phút chân nhăn mặt. People sit for 5 minutes and they say, oh, why does it hurt so much? Ngồi được 5 phút là tới đứng dậy. And look at Lily. Her legs used to be like this. Cái cô Lily đó. You know right? The legs used to be like this last week. Cái tuần trước cái chân cô như vậy nè. 2 tuần trước á. 2 tuần trước là như vậy. And last week's like this. Now look. Yuk. Dễ sợ không? You know how much work goes into that? Cái vị biết nó xuống như vậy là biết cực khổ chừng nào, đau đớn như nào. How much pain goes into that? Biết bạn ngồi chịu đau bao lâu chân nó tức mấy xuống như vậy không? Cái chùa mình nó khó như vậy. This is how difficult our temple is. Khổ ha. Anyway, so the king said, wow, this is incredible. This is remarkable. You're able to give away your possession and this kind of giving. Ông vua mới khen, nói cái đó cái lòng ông rất là biết bố thí, tâm biết bố thí. Okay? Because of that, I give you 2 garments so that you don't go lacking in garments. Ông vua Lữ Thực Sai nói đưa cho ông là 2 cái áo để ông không có thiếu áo. See, that's what Chin Sang is saying. When you're sincere, the reward comes right away. Khi mà quý vị thành tâm á, là khi quả báo nó tới ngay lập tức. Okay? And for test your sincerity, để thử cái lòng thành tâm quý vị, go to the donation box and drop in $1 and see what happens. Để quý vị so sánh cái lòng thành tâm quý vị ngày hôm nay. Quý vị tới cái thùng sương đi, bỏ vào $1 này, and then you bow 3.5 bow and see how much money you get back immediately. Would you like to try it? Có ai muốn thử không? Tới thùng sương bỏ vào $1, xong rồi lầy 3 lầy rưỡi, xong rồi coi được bao nhiêu tiền mình lấy ra được. Hey Tom, this is the Buddhist way of making a fortune. It's not through stealing, but by giving. Cái Phật pháp mình dạy cho người Tây phương biết á, là mình làm giàu bằng cách cúng dường chứ không bố thí, chứ không phải là ăn cắp người ta. It's very Buddhist. We don't steal. That's how we get richer. Người Phật giáo mà hiểu pháp á, là không có ăn cắp. Tại vì như vậy cúng dường sẽ giàu hơn. Okay? And you get way back. Mà cái câu chuyện tiếp sẽ cho quý vị thấy là mình sẽ nhiều. And the rest of the story will tell you so. Okay? He gave away 1 piece of garment. Cái ông này cho 1 cái mảnh áo thôi. He got back 2. Okay? Cho 2 ngay lập tức, được là 2 ngay lập tức. Immediately. Okay? What did he do? Làm cái gì? He was so happy. Ông mừng nhớ sợ. And what did he do? He gave it immediately. Đẩy qua cái Đức Phật, cúng dường Đức Phật. Once you start giving, my friends, you don't stop. You like it. Because he's so happy from the fact of giving. Cái này không phải là chuyện xào đâu. Một khi cái vị mà bố thí rồi mà thấy được cái sung sướng của bố thí đó, rồi tiếp tục bố thí tiếp. Tại lúc đó thấy sướng như sao? Because the joy is called the joy of giving. That's why he immediately gave the 2 garments. Lập tức chạy tới cúng dường Đức Phật 2 cái áo ngay lập tức. And the king said, will not be outdone. Nhà vua không thể nào thua được. He said, give him 4. Nhà vua nói, đưa cái ông 4 cái áo đi. What do you do? Give it to the Buddha. Cúng cho Phật. And the king says, you cannot outdo me. Give him 8. Ông vua nói, đưa cho hắn 8 cái áo đi. What do you do? And the king says, 16. Ông vua nói, đưa 16 cái. What do you do?
Dễ sợ. That's a joy of giving. Đó là cái sung sướng của bố thí, quý vị. And you know, I hear that, I read the story, and I said, oh, I felt so ashamed of myself. Đọc cái chuyện của thầy rất là khổ thể. I never experienced that joy before. Cái đời thầy chưa bao giờ mà thấy được cái sung sướng của bố thí như vậy. And the king says, okay, give him 2. Ông vua mới ra lệnh đưa cho ông 2 cái áo, and tell him one is for you, one is for your wife. You hear? Rồi xong rồi ông vua mới nói là ông á, 2 cái áo này, một áo cho ông, một áo cho vợ ông. Remember, you love your wife, don't you? Thương vợ phải không? Yes. Ông trả lời. And then there's 32 more garments for you. Ở đây còn 32 cái áo khác cho ông nữa. And what did man do? He looked the king's eyes and said, okay, I got the message. Ông này, ông nhìn ông vua, hiểu ý ông vua rồi. He kept 2 and he gave away 32 garments. Ông giữ là 32 cái áo. Ông giữ là 2 cái áo mà cúng dường 32 cái bộ áo kia. So far so good. Because of that, vì như vậy, what happened? The king gave him 2 blankets. Ông vua mới động tâm là cái người này rất là thành tâm. He said, this man is very sincere, and ordered to give this Brahmin, this poor Brahmin, 2 blankets worth each 1,000 gold coins. Một cái 2 cái chăn. Cái chăn đó trị giá 1.000 đồng tiền vàng. What did he do? Làm cái gì? The Brahmin looked at the blanket, nhìn tới cái chăn và nói, I am not worthy of this. Tôi không, cái này tôi không xứng đáng để mà dùng. So he made an offering to the Buddha right away, and tới cúng dường cho Phật. And his assistants hung the blanket on the wall. Okay, đây thằng người mấy tùy tùng của Phật mới treo cái chăn lên tường. And this is the precursor to Persian rugs. Cái đó là bắt đầu của mấy cái thảm của bên Iran. You know the Persian rugs? You get Persian rugs, you're supposed to hang them on the wall. You're not supposed to put it on the floor. Những cái Persian rugs quý bên nước Iran á, là cái việc treo trên tường, nhưng thôi đi để dưới đất đi là hư ủ, nó chỉ giá nó đắt tiền vậy. Okay, so he hung it on the wall, the Buddha, and the other blanket he hung it, make a canopy so that the monks in his home, so that the monks would come and receive the offering under that canopy of the shielded from the sun and the rain. Và cái chăn thứ gì là treo trên để làm cái màn để mà che cái tăng sĩ tu sĩ mà tới nhận của cúng dường nhà ông sau này đó, là để người ta có chỗ để che nắng che mưa. Okay, and later when the king Pasenadi sau ông vua đó mà mới tới thăm Phật, he came and saw the Buddha's room, and he saw the blanket and asked the Buddha and said, Honored One, where did you get this blanket? Ông tới phòng của Phật đó, mới thấy cái chăn trên màn đó, trên tường đó. Ông mới hỏi Phật, Bạch Đức Thế Tôn, cái chăn này ở đâu vậy? Phật nói, cái ông Ba La Môn nghèo đó ông cho, ông cúng dường cho. The Buddha said, it was an offering from that poor Brahmin. So the king was so impressed. Ông vua rất là cảm động. So he says, this is a man who is very, very generous. Đây một cái người, even though he is very, very poor, người nghèo khó dễ sợ đó, mà biết bố thí như vậy. Okay, rất là đáng phục. So I too can rejoice in giving and merit. And tôi cũng muốn được cái cúng dường, muốn bày tỏ cái lòng quý của cái tâm cúng dường như vậy. So he made an offering to the poor Brahmin. Ông
Ông vua mới cho cái ông Bà La Môn. What did he give? 4 elephants, 4 con voi. 4 horses, 4 con ngựa. Yes? Okay. It's the equivalent, nó tương đương với gì? The 4 horses are equivalent to 4 Maseratis. Well, one Maserati, one BMW, one Mercedes, and one Bentley. Okay. 4 con ngựa đó tương đương với là một xe Mercedes, một xe Maserati, một xe Bentley, một xe BMW. You got it? Yes? Tom likes it, huh? That's the equivalent. The horses are gorgeous. 4 người nó đẹp, dễ sợ. Người quý. Okay. 4 elephants. 4 con voi. What's equivalent to? One is a Humvee. Một cái là xe Humvee. Okay. One is a tractor. Một cái là tương đương với là cái xe tractor. Okay. One is equivalent to so the elephants back then are used to carry and haul heavy things. Từ xưa đó là cần voi mới là phá rừng to break up forest, okay, to work in the forest and to carry the haul heavy things. Cần con voi để mà phá cây, đốn cây với lại kéo mấy cái đồ nặng. You see, those very useful. Từ xưa như vậy đó. What else? Yeah, just like the Ford F-150. Từ xưa nó giống như xe truck Ford 150, you know. Okay? Yeah, you are metaphor. See, the man knows about it. Người đàn bà biết mấy cái xe Ford truck này. Okay? And what else? 4,000 gold coins. 4.000 cái đồng tiền vàng. What else? 4 women. 4 người phụ nữ. Don't look at me like that. Come on, Vicky. And this is in India. Cái này bên Ấn Độ. Yeah. 4 female slaves. 4 cái người nô tỳ. What else? And 4 excellent villages. Và 4 cái làng. 4 cái làng. Cái làng. Làng. 4 villages. What for? 4 cái làng nó làm cái gì? Lấy thuế. You get the taxes. You get income. Cái thuế là mỗi người làng phải đóng thuế, mỗi năm phải đóng thuế. You see, every year the villagers have to pay taxes. Mỗi năm là người dân làng phải đóng in terms of money or in terms of rice. Okay? Hoặc phải đóng tiền, hoặc phải đóng gạo. For example, when they do farming in a village, okay, part of their crop goes to as taxes. Như hồi xưa, mỗi khi mà quý vị trồng gạo đó thì phải trả thuế, một phần nó phải trả cho quan. Okay, so he has 4 villages of income. Thầy có 4 cái làng để làm lợi tức. So far so good. All that come from one upper garment. Đây là do cúng một cái áo thôi. Dễ sợ. Isn't that incredible? So the Buddha's disciple was so impressed. Thì Đức Phật, đệ tử mấy người xuất gia Phật, mấy thầy tu sĩ xuất gia Phật rất là khâm phục. They said, wow, look at that, look at the story, this guy, his sincerity is so well rewarded. Đệ tử xuất gia Phật mới thù thị với nhau, nói là, hai chuyện hay quá, ông nghe chuyện ông này chưa, ông Bà La Môn chưa, nó thành tâm quá, thành ra được cái quả báo nó quá lớn đi. It's incredible return on the investment of one garment. Có một cái áo mà được như vậy. And so they keep on talking and they're having a good time. Mấy thầy đang bàn tán xì xào với nhau. Phật đi ngang qua, the Buddha walk by. Phật đi ngang qua. And he said, what? And he said, what are you talking about? Phật hỏi, các con nói chuyện gì vậy? That happens, you know. Left from people, instead of cultivating
and meditating, người xuất gia thay vì ngồi thiền tụng kinh or reciting sutras and maintaining the hands and eyes, hoặc là tụng thủ nhãn, they sit there in the gap, họ từ ngồi đó là tăng dốc. Okay, and so they said, well, Honored One, how is it possible? This guy has one upper garment, gives one upper garment, and he gets back so much. Thì họ mới nói, Bạch Đức Thế Tôn, làm sao một cái người có thể cúng một cái áo thôi mà lấy lại được biết bao nhiêu của cải như vậy? Sao mà cái phước báo nó lớn vậy? Why do you have so many blessings? Đức Phật mới nói, Phật nói, có gì đâu, it's nothing. Lúc trước, kiếp trước, ông cúng cái canh thứ nhì. In a prior life, he made a similar situation. He made an offering, the upper garment, in the second period. And that's why he got, bởi vậy mới có 8 elephants, 8 horses, bây giờ có được 8 con voi, 8 con ngựa, 8,000 gold pieces, được 8.000 cái đồng tiền vàng. What else? Tom? 8 women, 8 slaves, 8 người phụ nữ, 8 người nô tỳ, and 8 villages, và 8 cái làng. And a prior life before that, lúc trước đó, okay, là cúng trong canh 1, he offered his upper garment in the first period of the night. And what did he get? Được cái gì? 16 elephants, 16 con voi, 16 horses, 16 con ngựa, 16,000 gold coins, 16.000 đồng tiền vàng. Come, 16. There you go, thank you. 16 người đàn bà, 16 slaves, 16 người nô tỳ và 16 cái làng, and 16 villages. It's because this lifetime he hesitated. Cái kiếp này đó, do dự mà không dám cúng dường. Vì vậy cái quả báo nó ít hơn những kiếp trước. That's why he hesitated for so long that his blessings were not as many as the prior lifetime. Thành kiếp này ít hơn kiếp trước. You see that? Nghe câu chuyện nó tuyệt vời, isn't that interesting? Said, this habit of giving goes from lifetime to lifetime. Thì quý vị thấy cái tập khí mà bố thí đó, nó đi từ kiếp này tới qua kiếp khác. It's habit energy. Vậy Phật pháp nó gọi là cái tập khí. Nó đi từ kiếp này đến kiếp khác. All the good habit energies as well as bad habit energies, it goes from lifetime to lifetime. Cái tập khí mình quen rồi, mình quen từ kiếp này qua kiếp khác. Isn't that fascinating? Okay, so the Buddha concluded, Bức Phật mới cuối cùng mới kết thúc. He said, you see, when you should hurry to do good. Quý vị nên mau mà bố thí. Okay, and while you giving, lúc quý vị bố thí, refrain from these evil thoughts, ngăn lại những cái tư tưởng ác. Okay, because if you slow in doing good, tại nếu như quý vị mà khởi tư tưởng tốt khởi lên mà chậm chạp mà làm, you slow in making the good deeds, the reward will be slow in coming. Thì cái phước báo nó sẽ tới chậm luôn. Okay? So that's why in conclusion, hurry when you do something, when you feel something is good, worthwhile to do, hurry up and do it, and avoid doing evil things. Nói tóm lại, quý vị thấy gì nên làm thì nên lập tức mà làm, đừng có do dự, don't hesitate. Okay.
because that's how you get more blessing. Như vậy quý vị mới có nhiều phước hơn. And it takes a lot of blessings to be able to cultivate the proper Dharma. Và quý vị muốn tu cái chánh pháp nó cần rất nhiều phước. Okay? Any questions or comments? Có ai ý kiến thắc mắc gì không? You know, the one thing, one universal rule, một cái nó không bao giờ nó thay đổi hết đó. Okay? The more sincere you are in giving, the bigger the rewards. Quý vị càng biết cúng dường, càng thành tâm chừng nào thì cái phước báo nó càng lớn chừng này. You never lose when you give. Khi quý vị bố thí nó không bao giờ thiệt thòi hết. Okay? So give with utmost sincerity, thành tâm mà bố thí. Okay? Give to the church, give to the poor, give to the elderly. Quý vị bố thí cho nhà thờ, bố thí cho người nghèo, bố thí cho người bệnh tật. All those will create blessings for you. You never lose. Quý vị không bao giờ thiệt thòi hết. Okay. If you do it right, there's a big multiplier coming back. Okay. Nếu quý vị làm đúng thì cái số tăng đó nó tăng rất lớn để trở lại cho quý vị. Okay. For example, when you give it to Master Sri Hoa, lúc mà quý vị cúng cho Ngài Thiên Hóa chẳng hạn, you give, you get a 10,000 back, you get 100,000 back, you get a million back. Quý vị cúng cho Ngài Thiên Hóa đó, một cái vị đại Bồ Tát, he's a great Bodhisattva. Quý vị sẽ có lại gấp 10.000, gấp 100.000, gấp 1 triệu. Okay, you never lose, không bao giờ thiệt thòi hết. Okay, that's the end of today's Dharma talk. Chúng ta ngừng lại ở đây, nghỉ 5 phút xong trở lại cúng ngọ. And we stop for 5 minutes and we'll come back to do the lunch ceremony.